bạn. Còn mình cũng cứng rồi. Không muốn đâu. Tại sao không muốn chứ? Không muốn, nó bị cứng tại không buông nhiều tay. Của mình sắp đặt rồi nè, nhưng mà nó sẽ cứng lắm luôn á. Thấy cái này. Em cũng vậy nè. Hồi nãy giờ mình cho các bạn đếm coi mình cho bao nhiêu lần rồi mình không nhớ được luôn á. Đúng Cho rồi. khá nhiều lần rồi đó. Cục này nó bị cứng nhiều lắm rồi chị ơi. Chết cha rồi chị ơi. Chị cũng cứng chứ bộ. Của mình thì cũng rất là cứng nha. Nhưng mà chưa có đụng là biết cứng rồi đó. Chết em. Đây các bạn. Ôi. Bây giờ ánh sáng không được tốt, các bạn thông cảm nha, Đúng khá tối rồi. luôn á. Bởi vì ánh sáng gọi là ánh sáng mặt trời nó xuống rồi. Đúng rồi. Nên Mà trời bị mây đè rồi. thì nó sắp thành rồi nha các bạn, của mình sắp thành rồi nha. Của em cũng sắp thành rồi. Của em mình thì nó chưa thành lắm đâu. Thì video này á là khá lỏng nha. Khá lỏng mà sao nó đặc vậy ta? Thấy khá lỏng luôn á, nãy giờ cho nhiều lần lắm rồi. Video này dài quá các bạn ơi. Không biết có cắt ra 2 phần được không ta? Chắc không được đâu. Các bạn thấy dài thì để ngày mai coi tiếp nha các bạn. Đúng rồi đó. Thì cái này sắp thành rồi nha, sắp thành rồi. Mình làm nhanh hơn em mình rồi các bạn ơi. Nhưng mà mình cũng không biết chừng nào mình mới lấy ra nhồi, mình sợ nó dính tay lắm. Trời ơi, lỡ cho lố rồi. Lỡ cho lố rồi nha các bạn. Của mình sắp được rồi nha các bạn. Của em Rồi bây giờ mình sẽ khuấy đều rồi sau đó mình sẽ lấy ra nhồi. Rồi bây giờ mình sẽ lấy ra nhồi nha, mình sẽ cho borax vào tay, không phải activator vào tay. Borax là bột mà sao mình cho vào tay được. Cho vào tay được nhưng mà nó sẽ không ra đâu. Giờ mình sẽ cho lấy cái muỗng ra. Đây cái muỗng nha các bạn. chết cha cha. Các bạn ơi, mình cần cứng ngắc rồi. Cứng ngắc rồi các bạn ơi. Của mình nè các bạn. Đó, cũng ok lắm. Của chị thắng rồi chị ơi. Mình cũng chưa có biết nha, chưa biết đâu. Chưa biết ai thắng ai thua vào lúc này đâu. Giờ nó còn hơi dính. Giờ mình sẽ lấy ra nhồi nha các bạn. Của em chưa thành lắm, tại vì còn vài cái nó còn nước á. Đây, mình đang lấy ra nhồi. Mà em vẫn thích nhồi tay hơn. Em nghĩ là em cứng nhắc rồi đó chị. Cái này làm sao với 3 nguyên liệu á các bạn. Cái này là nguyên liệu màu cũng không cần thiết lắm nhưng mình cũng cho màu vào. Em mình đang lặn lội làm nha các bạn. Của mình cũng hơi cứng nha. Cứng ngắc con bà lắc luôn rồi, hơi cứng gì chị. Hơi cứng thôi, nó cũng bở nha các bạn. Ủa em cứng hơn chị à. Rồi mình sẽ vệ sinh. Sao biết được. Nè em nhồi không biết. Mình ai da cứng quá. Chắc chắn thành lại chút nữa bị cứng tay. Xíu nữa thì mình khi mà làm xong mình sẽ cho lotion vào cho nó dẻo mềm để chơi đã nha. Bây giờ mình chỉ làm video thôi đó. Tại video nên không bỏ thôi. Đó. Ủa em cứng rồi chị ơi. Rồi bây giờ mình sẽ dọn dẹp nha các bạn. Và bây giờ thì mình sẽ hoán đổi cho nhau để coi ai cứng hơn nha các bạn. Chắc chắn em rồi. Rồi bây giờ mình sẽ. Đó chị mà em đã rồi. Đây các bạn, nó cứng, hơi cứng nha. Đây. Mình cố gắng kiểu mềm nhất có thể. Nó bở rồi nha các bạn. Rất là bở luôn. À, dạ. Rồi mình biết rồi nha các bạn. Bắt đầu xem nè các bạn. Bây giờ mình cùng kéo để coi ai nha. Đây. Kéo từ từ thôi chứ. Mình đang kéo rất là từ từ nha các bạn. Của em mình cứng hơn rồi. Và bây giờ đó chính là hình phạt dành cho em mình, đó chính là nhéo lỗ tai thôi. Tại sao lại cứng như vậy? Tay mình dính tình le luôn nè các bạn. Nhưng mà vô lỗ tai em
Nè nó siêu bóng và dẻo nha. Hơi dẻo thôi Em con cũng dẻo lắm bóng. à. Em À. bóng. Rất là bóng luôn, của em mình cũng rất là bóng nha. Nè, người ta sửa nè. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy video này hãy cho một like. Đừng quên đăng ký nha các bạn. Tạm biệt các bạn video sau. Có thử thách nào hãy comment bên dưới để mình biết nha. Tạm biệt. Đừng hình phạt vậy nữa, đau quá đi.